Vào tập 11 Chainsaw Man, Angel, quỷ thiên thần được lên sóng và có tương tác khá tình cảm với Aki. Cha anh em sẽ đều có một câu hỏi, liệu hai nhân vật này có nảy sinh tình ý và họ sẽ là một cặp trong tương lai? Spoiler cực mạnh manga, Angel của giới tính nam, cậu ta từng yêu một cô gái trước đây và tôi không chắc Aki muốn có một mối quan hệ kiểu gay ở đây. Trong manga cũng chưa từng có hint về việc hai nhân vật này có tình yêu với nhau. Mối quan hệ của Angel và Aki giống kiểu những người anh em. Angel có năng lực rút tuổi thọ của người chạm vào cậu ta và Aki là số ít người không ngại tiếp xúc với Angel. Lý do bởi Aki không còn thọ lâu và anh ta chỉ có một mục tiêu tối thượng là tiêu diệt Gandival. Cái chết là thứ Aki không còn quan tâm. Hai nhân vật này có tư tưởng khá khác nhau. Tuy nhiên, họ sẽ dần gắn bó và thấu hiểu nhau hơn sau từng nhiệm vụ. Video hay, xem ngay 2D tập shonen.